Mình hiện tại đang có mặt tại một nơi bị ma ám nhiều nhất tại Malaysia. Họ ghi là thỉnh thoảng bạn sẽ nghe thấy được tiếng bước chân, tiếng cười về lúc chạng vạng buổi chiều mà khoa học không thể giải thích được. Sẽ có cái cảm giác nó cứ rợn rợn ở phía sau cái lưng mình, không biết cái lý do vì sao. Và sẽ cầm một cái rìu ở trên bổ xuống. Where can I buy the ticket? How many person? Only me. Mình vô đây thì phải mua vé, nhưng mà cái vé ở đây thì giá người nước ngoài thì giá khác, và vé giá cho người Malaysia thì giá khác nha. Mình thì người khách du lịch cho nên là mình mua vé với giá là hồi nãy là bao nhiêu ta? 3 đồng gửi xe, với lại còn lại là 38 đồng nữa. Tổng cộng là 41 đồng. Tổng cộng là tất cả mọi thứ luôn á. Cái bảo tàng chiến tranh này thì nó được xây dựng vào năm 1930. Nó được xây dựng bởi quân đội Anh với mục đích là bảo vệ cái phòng thủ cái khu vực Benin này nè. Tuy nhiên thì trong Thế chiến thứ hai thì quân Nhật đã chiếm được cái nơi này. Thì từ đó thì cái nơi này nó được xây dựng và cải tạo thêm thành một cái trại giam, và cũng là một cái nơi phòng thủ cho đế quốc Nhật. Ban đầu, nơi này là pháo đài phòng thủ, bao gồm hầm ngầm, kho đạn, phòng chỉ huy, khu tra tấn và nhà giam bí mật. Nhưng trớ trêu thay, quân Anh chưa từng bắn được phát đạn nào từ pháo đài này. Năm 1941, quân Nhật tấn công từ hướng mà người Anh không bao giờ ngờ tới, đó là đường bộ, và căn cứ này bị chiếm chỉ trong thời gian rất ngắn. Wow, tại sao họ lại làm cái hình như thế này, hình nộm như thế này, nhìn ghê quá. Mình vừa mới hỏi những người nhân viên ở đây, thì mình hỏi chơi thôi, mình hỏi ở đây có ma không, thì họ nói là ma ở đây nó nhiều hơn là cái khách sạn mà em đang ở nữa. Mình nghe mà hết hồn, không biết người ta nói vui hay là người ta nói thiệt được. Nhưng mà thật ra là ngay tại cái nơi này có rất là nhiều những cái âm khí nha mọi người, vì ở đây là nơi đã xảy ra những cái vụ tàn sát ở đây. Sau khi bị quân Nhật chiếm, nơi này không còn là căn cứ phòng thủ nữa. Nó trở thành địa ngục trần gian, tù binh chiến tranh. Người dân địa phương, những ai bị nghi ngờ chống đối đều bị đưa vào đây tra tấn, thẩm vấn và xử tử. Những căn hầm chật hẹp, tối ẩm, thiếu không khí là nơi con người bị bỏ đói hàng ngày. Có những nhân chứng sống sót kể lại rằng người bị treo ngược lên trần, người bị đánh chết, người bị chôn sống trong hầm, hoặc bị bỏ mặc đến chết trong bóng tối. Ở đây nó sẽ có những cái hình, nó phục dựng lại những cái hình phạt của đế quốc Nhật ngày xưa. Thì đây mình thấy có treo người lên cho rắn cắn nè, ghê quá. Ngay chỗ này nó là một cái khu vực phòng thủ của cái nơi này. Thì lúc trước nó sẽ có một cái cỗ máy súng máy rất là lớn ở đây, nhưng mà bây giờ thì không, bằng một cái lý do nào đó thì người ta đã tháo dỡ ra rồi. Đây là một trong những cái hình phạt tàn khốc nhất tại nơi này. Mình chỉ cho mọi người xem mà một trong những hình phạt tàn khốc nhất thôi nha. Trong đây rất là nhiều những cái hình phạt tra tấn khác. Đó, thì trước mặt mình thấy sẽ có một cái người tù nhân ngồi úp mặt như vậy đó, và sẽ kê lên cái gốc cây đã bị chặt rồi. Thì cái người chặt là quân phát xít Nhật nha mọi người. Cái quân phát xít Nhật thì nó sẽ mặc bộ đồ thần chết y chang như vậy. Đó, sẽ đeo một cái mặt nạ đầu lâu y chang như vậy luôn nha, chứ không phải là để mặc đồ lính bình thường. Sẽ mặc như vậy và sẽ cầm một cái rìu ở trên bổ xuống.
Đây là một trong những cái căn phòng dành cho những cái cán bộ phát xít Nhật. Thì ở trong này thì mình thấy là có sách vở, có những dụng cụ ở đây rất là đầy đủ, khang trang. Vào cái thời đó thì cũng có đàn piano ở đây. Hiện tại ở trong đây thì tầm khoảng trời ngay tại buổi trưa khoảng 11, 12 giờ trưa. Nhưng mà các bạn có thể cảm giác được cái bầu không khí nó ảm đạm vô cùng. Có nghĩa là xung quanh nó rất là nhiều những cái tiếng con gì nó kêu đó. Đó, mọi người có thể nghe không? Nó cứ kêu riết như vậy. Mà cây cối xung quanh nó bao trùm lại rồi, thành ra là nó như khoảng 5-6 giờ chiều tối vậy. Ghê quá. Không biết tại sao người ta lại để những cái bụi cây như thế này. Người nhân viên họ nói là vào đây là cẩn thận, là đôi khi sẽ gặp rắn hoặc là bọ cạp. Mình rất muốn gặp một cái người nhân viên nào đó để họ đứng ở đây thôi, để mà mình cảm giác được là yên tâm hơn chút. Tại vì ở trong này nó rộng quá, và mình đi từng cái ngóc ngách nhỏ, không thấy ai. Rất là nhiều những cái ngóc ngách nhỏ ở đây. Từ ở trên này cũng có, ở hướng này cũng có, ở đằng kia cũng có, và cuối cùng là cái hướng mình đang đi. Ở trên này cũng có, mình không biết là phải đi đâu, nhưng mình chỉ đi theo những cái hướng mũi tên ở đây thôi. Hiện tại thì ở đây nó không có cái hướng mũi tên, không biết là có đi được không. Chắc là thôi, sợ rắn quá. Ôi. Căn phòng này được tái hiện bằng hình nộm, nhưng điều kỳ lạ là có rất nhiều người nói rằng hình nộm dường như đang nhìn họ. Có người nghe thấy tiếng kim loại va chạm dù không có ai chạm vào. Camera đôi khi bị nhiễu và tắt đột ngột, pin thì tụt nhanh bất thường. Nhìn ghê quá. Tất cả những cái cửa, ổ khóa ở đây là từ xưa tới giờ. Và những cái hình đó thì người dân ở đây họ phục dựng lại. Nhưng mà trông ghê quá. Người ta cũng cảnh báo rất là nhiều ở trong này. Thì cái bảng chỉ dẫn ở trong này sẽ có những cái bảng chỉ dẫn là cảnh báo coi chừng là bị rắn cắn, bọ cạp, ong và những loại côn trùng khác. Đây là cái toilet thời phát xít Nhật nè. Thì những tù binh họ sẽ đi ngồi hai bên này, họ sẽ đi toilet ra ngoài đây ha. Rồi xong rồi cái nước phân hoặc là nước tiểu nó sẽ trôi dạt qua cái mương này, nó đi khắp cái nhà tù này. Đó thì các bạn thấy không? Nó không phải là nó đào cái hố để mà
để mà phân nước tiểu rồi nó nằm ở dưới, nhưng mà nó sẽ trôi như vậy đó. Ghê quá. Trời, cái phòng này có nhất thiết phải... Trời, cái phòng này có nhất thiết phải đẩy những cái hình ông phát xít Nhật như vậy không? Nhìn như là mình nổi hết da gà. Đây là một trong những cái căn phòng để mà tra tấn tù nhân. Thì ở trên nó có để một cái rìu và hai bên đặc biệt là có hai cái đầu lâu. Nhưng mà ngay chỗ này thì đã được che lại rồi, không có được vào. Ghê quá. Sao nó cứ bị cứ rần phía sau vậy trời. Mình không có muốn nói nhiều ngay tại những cái chỗ mà tra tấn đồ này kia, tại vì nó có cảm giác nó rất là kỳ. Cái nơi này người ta chứng minh và có những cái người chuyên về khám phá những cái hiện tượng tâm linh, họ đã vào đây mọi người. Thì đã có những cái bài báo đăng tin về cái bảo tàng này là có những hiện tượng là không thể giải thích được. Đây là cái căn phòng gì thấy ghê quá vậy. Ghê quá. Ơi, sợ quá. Ở đây thì một trong những cái căn phòng mà tra tấn đây mọi người. Thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ nhốt vào người vào những cái củi như thế này. Ở trên hình thì những cái hình ảnh này nó rất là phản cảm vì những cái người họ đã khuất rồi, cho nên mình không thể nào mà quay cận cảnh cho mọi người xem được nha. Người dân địa phương ở đây nói rằng bảo vệ ở đây không trụ được lâu. Có người xin nghỉ chỉ sau vài tuần vì liên tục mơ thấy một giấc mơ, một người lính đứng nhìn họ, không nói gì, chỉ nhìn rất lâu. Có bảo vệ kể rằng vào ban đêm họ nghe thấy tiếng đếm số bằng tiếng Nhật, mặc dù xung quanh hoàn toàn im lặng. Khu xử tử, treo cổ. Đây được cho là nơi nhiều người chết nhất. Một số bảo vệ từng nói rằng họ thấy bóng người đứng dưới gốc cây hoặc tiếng dây thừng kéo lẹt kẹt dù trời không hề có gió. Cái đường hầm này nó là một cái lối thoát hiểm của quân Nhật ngày xưa. Đó, thì nhiều người họ đi trong này họ sẽ có cảm nhận được là họ sẽ nổi rợn gai ốc, cũng như là họ sẽ nghe những cái tiếng bước chân. Đó, họ nghe những cái mùi thơm thoang thoảng ở trong này và nó tự dưng nó thơm lên chốc lát và nó hết. Đó, thì nó có những cái điều đó thì họ sẽ không giải thích được. Những cái nhà khoa học họ sẽ không giải thích được nha mọi người. Thì bây giờ mình sẽ đi chui trong này thử nha. Nghe đoạn này có một điều rất là kỳ lạ. Không biết tại sao mà mình trong lúc quay mình cũng không biết. Nhưng mà khi mà bước vào cái căn phòng này thì camera của mình tự nhiên, cái định dạng camera nó tự nhiên nó xoay dọc lại, mặc dù là cái camera mình đang để ngang mình quay. Cho đến khi mà về tới nhà kiểm tra lại thì mình thấy là có 2 file camera bị quay dọc và tự nhiên nó bẻ ngang qua như vậy. Mình không hiểu lý do tại sao nha. Mình không có cắt ghép và cũng không có dàn dựng gì hết. Tất cả là thật 100%. Mình không hiểu tại sao bước vô phòng này thì có đúng 2 cái file này nó bị quay dọc thôi, và mình không giải thích được. Mình đang đứng tại một trong những cái căn phòng bí mật của phát xít Nhật ngày xưa. Thì trong cái căn phòng này thì theo mình thấy thì nó chỉ có những cái vật dụng cơ bản thôi. Có quạt, có những cái văn bản thời sự ở đây, rồi có những cái vật dụng như là vũ khí cơ bản thôi mọi người. Nhưng mà ở trong này nó rất là thấp và nó rất là ẩm, có mùi rất là, nói chung là nó rất là hôi luôn á. Ở trong này hiện tại trong này chỉ có một mình thôi, mà cảm giác nó rợn ngay bên. Tiếng gì vậy ta? Tiếng nhiều tiếng động lạ đời quá. Ngay bên trong này thì nó cũng sẽ có những cái đường hầm bí mật nó rất là thấp, để mà khi mà có động địch gì đó thì
người trong này có thể trốn thoát ra ngoài. Thì ở đây người ta có thể là để ở đây cho mình đi vào thử, chứ mà không biết là vào nó có nhiều lối hay là không. Mình sợ là vào nó có nhiều lối quá mà không biết đường ra. Trời ơi, trời ơi, hầu như là nó tối mà không thấy ai. Cẩn thận, có bọ cạp. Tối quá vậy. Ở đây không có dành cho những người có hội chứng sợ không gian hẹp. Ở trong này mình nói chuyện thì nó sẽ có cái tiếng nó vọng theo á, nghe hơi sợ. Ghê quá. Hy vọng mà làm ơn đừng có lối rẽ, đừng có những cái bên trái phải mình phải chọn lựa. Hy vọng là chỉ có một lối thôi. Ôi trời, nó thấp lắm mọi người. Nó chỉ có mình phải đi, mình phải khum vào trong này, nó thiếu không khí, rất là tối nha. Có một câu nói mà mình luôn luôn nhớ: nếu bạn đi một mình và nghe thấy ai đó gọi tên bạn, đừng trả lời. Nếu bạn thấy bóng người ở xa, đừng đi theo. Và nếu bạn cảm giác như có ai đó đang đứng phía sau, tốt nhất đừng quay đầu lại. Ôi trời, sâu quá. Mồ hôi mình nó đã nhễ nhại trong này rồi. Ngay chỗ này thì nó sẽ có một cái đường hầm khác, và nó sẽ có một cái cầu thang. Ở đây nó có thể là ghi là cái chữ là mình có thể thử. Có những góc trong bảo tàng mà người địa phương nói rằng không nên đứng thật lâu, không chụp ảnh quá nhiều, không đùa giỡn, không nói những câu xúc phạm. Vì theo họ, nơi này không phải là di tích mà là một chôn tập thể. Ai mà chỉ có hội chứng nào mà sợ không gian hẹp thì không nên vào đây nha. Bắt buộc ở trên này là phải leo lên trên này rồi. Cao quá. Này cái căn phòng mà để ngày xưa để mà họ bắt những cái tù binh nữ để mà phục vụ về cái chuyện chăn gối cho người Nhật. Thì các bạn thấy là ngay người phụ nữ họ mặc một cái trang phục ở đây, cầm một cái trên tay cầm một cái áo ngực, và các bạn nhìn ở trên cái hình đằng kia kìa. Wow, nhìn sợ quá, đưa nguyên cái bàn tay ra. Thật ra mình hiểu đó là cái hình nộm, nhưng mà mình nhìn cảm giác nó như là người sống ở trong này.
Mình ở trong này thì mình không có thấy cái người dân nào ở trong này họ đi tham quan hết. Có lẽ là họ cũng sợ nơi này. Mình chỉ thấy là lâu lâu chỉ có một vài nhân viên họ quét dọn ở cái khu vực ở phía ngoài thôi, không có thấy cái người nào họ đi tham quan ở trong này hết. Thô sơ và cũ lắm rồi. Ở trong này nó sẽ chia ra được rất là nhiều những cái bậc thang, và thậm chí là rất là cao. Để mà đi được cái nơi này thì sẽ tốn rất là nhiều thời gian và rất dễ bị lạc nếu không có bản đồ. Ngay tại chỗ này thì mình thấy người ta lưu trữ những cái những cái rìu, rồi dao, những cái vật dụng thô sơ để mà tra tấn những cái tù nhân ở đây, thì họ vẫn còn lưu giữ lại. Tuy nhiên thì mình thấy nó đã xét mục hết rồi. Tuy nhiên thì mình vô trong này thì mình cảm giác nó hơi rợn người, tại vì cái không khí chết chóc ở trong này nó khá là nhiều mọi người. Ở trong này có những cái phòng nó rất là kỳ lạ, nó để như thế này, để trống như vậy nè, rồi xong rồi cây ở trong đây rất là nhiều, không biết để làm gì. Và ngay đằng kia có những cái bộ xương người ở trong kia. Mình không hiểu là căn phòng này họ ghi cái gì ở trong này. Phòng này là cái phòng mà chữa trị, cũng như là gọi là cái phòng y tế ở đây á, cho những cái người lính ở đây. Thì mình thấy có nệm rồi đàng hoàng. Phòng nào là cho tù binh, phòng nào là cho những người cán bộ ở đây. Thì cán bộ thì nhìn nó khác hẳn, sạch sẽ và có đèn điện. Mình đi ở trong này á, thì mình sẽ cảm giác được cái nguồn năng lượng giống như là ở Campuchia vậy. Mình đã đi một cái nơi là bảo tàng, không phải là một cái gọi là cánh đồng chết ở Campuchia, thì mình cũng nhận được cái nguồn năng lượng như vậy. Thì nói chung là nếu mà ai mà cảm giác mà mình vào những cái nơi như thế này nó âm khí nhiều á, thì tự nhiên nó có cái nguồn năng lượng nó hơi bị sởn hai bên tai nè mọi người, và nó hơi sẽ có một cái mùi rất là kỳ lạ ở trong này. Đó, thì cái nơi này nó làm cho mình nhớ tới một cái nơi rất là tàn khốc tại Campuchia, đó là cái nơi là gọi là cánh đồng chết, hoặc là nhà tù Tu Slen. Đó, thì các bạn nếu như có đi tham quan thì có thể vào những cái nơi này, các bạn sẽ cảm nhận được những cái nguồn năng lượng rất là kỳ lạ trong đây. Đứng ngay tại cái bảo tàng chiến tranh này thì mình có thể nhìn ra được cái đằng kia là một cái cây cầu rất là lớn, nó băng ngang biển luôn kìa. Nhìn ở đây thì ra khá là đẹp, mặc dù không khí ở trong này nó hơi ảm đạm một chút xíu, nhưng mà nhìn từ đây ra ngoài kia view biển rất đẹp. Cầu băng qua biển, đẹp quá. Cuối cùng thì mình cũng đã đi
tìm được cái lối ra khỏi cái khu này rồi. Thì thực ra ở trong đây á, nó rất là nhiều những cái lối đi khác nhau, và nếu như mà đi mà không có theo được cái bản đồ á, thì sẽ rất là dễ bị đi lạc nha. Ở trong này á, thì hầu như chỉ có một cái người bán vé ở ngoài cổng và một nhân viên họ đi quét dọn rồi, chỉ có vậy thôi. Chứ thật ra mọi người nếu mà đi vô trong này á mà không theo cái bản đồ á, thì coi như là không thể nào mà đi được ở trong này, tại vì nó rất là rộng và hầu như là không có người dân ở Malaysia, cũng rất là ít khách du lịch họ đến đây. Tại vì đây là một trong những cái nơi mà nói lại nha, một trong những cái nơi mà nó gọi là tâm linh ở Malaysia, được gọi là nơi mà bị ma ám rất là nhiều ở Malaysia. Thì mình khuyên rằng những người nào mà yếu bóng vía không được nên đi vô trong này. Thì bên trong này những cái âm khí rất là nặng, mình vô trong này cổ mình á hầu như là căng ngay chỗ này luôn. Nó kiểu như nó bị nổi da gà liên tục, không biết bằng một cách nào đó, bằng một cái năng lượng nào đó mà mình bị nổi da gà liên tục ở trong này. Thì mình nói chung là mình cảm giác nó hơi bất an một tí xíu, mặc dù là mình đang đi du lịch, mình khám phá nơi này nơi nọ, nhưng mà mình thấy cái nơi này nó không được thoải mái, không mang lại cái năng lượng thoải mái cho mình. Đó thì mình nói như vậy. Thì mình vô trong đó thì mình nói chung là mình cũng biết được thêm nhiều cái lịch sử về nơi này, về người dân Malaysia, về đế quốc Anh, đế quốc Nhật ở trong này. Thì nói chung là nơi này nó mang rất là nhiều kiến thức cho mình. Thì mình cũng đã cho mọi người xem về cái hình ảnh một cái nơi được cho là ma ám nhiều nhất tại Malaysia. Thì mọi người có cảm nghĩ và suy nghĩ như thế nào thì nhớ bình luận cho mình biết nha. Thì bây giờ mình cũng trời cũng đã trưa rồi, đứng bóng 12 giờ rồi, thì mình sẽ đi một nơi khác. Rồi hẹn mọi người vào những video tiếp theo. Ok, bye bye mọi người.